biết là đúng thì làm gì đâu mẹ. Ô, sợ tiếng máy bay thì con đóng cửa sổ lại là được thôi. Ngủ nhá. Này em biết ở đây, biết đi đây. Con đừng nắm đầu em nhá. Em nằm đấy. Ca lại đây nằm ca. Nằm đây đi. Nằm ngửa ra. Nằm ngửa ra, kệ em. Rồi. Máy bay. Cắt. Xong. Rồi, có mẹ đây rồi nhỉ. Ca sợ tiếng máy bay này, tiếng sấm nữa này, ca sợ đúng không? Thôi, ca sợ có mẹ đây rồi. Thôi. Thôi mẹ biết rồi. Có mẹ đây rồi, mẹ đóng cửa rồi. Không sợ. Ngủ đi. Em biết hình như ngủ đây kìa. Đây. Cái chồng nó không sợ nha. Sợ nhá. Yên tâm, có mẹ đây rồi nè. Ngủ đi. Mắt buồn ngủ này. Ca sợ sấm lắm, với tiếng máy bay đấy. Trời tối ca cũng sợ. Sợ bóng tối đúng không? Mẹ biết rồi. Ngoan. Không sao, có mẹ đây rồi. Đừng có lôi áo mẹ. Nằm. Đó, lại đây ôm em biết này. Em biết như ngủ thì sao? Ngủ đi, nằm đi. Em biết em ngủ rồi kìa. Ca ngủ đi, không sợ. Nằm đi.